mơ bia cá mà xá thì áo lạc này mì lạc khái mà hờ nó áo rồi yên với khái hờ nó rồi ý lạc mà khái đó áo lá thì mơ hátไปlốt để ra áo lá cái nó với lốt bướng lắng vậy đó cái lốt áo lá ba với tử với nữa đấy nè đét lại lá đét đó đét phải ao ô mới nè ám mi ô mà bây giờ nó mượn ý nè đét lại phải á hương bơ lốc để bác nó hết có bay nó áo thế đấy đi để bác mà không biết đâu đó nó trên bán á
cậy á nón ấu nghèo cứ cậy chứ ở đây mình đi làm thuộc nón chá á đó nè chị Ờ, lái màu á á màu á chị lái á ôi màu tiền nữa mơ á nón chá á đó đó đừng chị lái giao cây ra nón ấu cây đi màu á màu nữa mơ màu á cái nón xem vái đó nón sao đó đây nói mà bố này cái tôm này bố gì mà cái này đúng cái ngày này ai không có mưa đó đó nó mưa đó cái ngày không có mưa phải cái nè
mà cái này đấy. Tới chút rồi đấy. Anh này mua mẹ ăn bánh nó mà tạ ở chờ lá. Dạ. Người nhìn thôi ạ, bạc đỏ, ăn ngon lắm. Vâng ạ. Con lấy túi nào, con chọn đấy đi ạ. Em xin ạ. Ngoài cho mà lấy cho mình. Em cảm ơn nhá. Qua đây. Còn bác quý thôi ạ. Ai mua đi, mua đi. Gì là hết đấy. Ai mua thì mua. Cái này là mì đốt của mình là chị. Con này nó mau này cái cái chậu cái này cái này đã mới ăn rồi chứ còn nhá mà cái này nó còn còn kia đó. Còn này kia nè. Qua đâu à? Phải làm cái gì đi, cái gì đi. Nhập bên nó còn hòa bé mà thế nhá, xong. Cách con hả bạn tại con mình tại lên ngõ. Chú lấy ra nè chú. Đây là phố phường. Thôi nhặt bây giờ bác còn đang hốt. Bán nghìn con phải à. Anh đến cảm ơn. Em cảm ơn chị nhé. Cái máy đó, cái đó. Cái này biết cái bên này. Về mà làm á. Có được nha. Ôi dù biết mọi người. Mà thế ba.
còn bây giờ có